3 ngày đại lộc để tỉa chân nhang, bao sái bát hương, làm đúng bề trên ban lộc, cả năm giàu to. Theo những chuyên gia về phong thủy, trong năm Nhâm Dần 2022 sẽ có 3 ngày tốt để lau dọn bàn thờ, chuẩn bị cho năm mới Quý Mão 2023. Các ngày đó cụ thể là những ngày như sau. Ngày 24 tháng Chạp tức là ngày 15 tháng 1 năm 2023 dương lịch. Đây là một trong những ngày tốt để dọn dẹp bàn thờ tổ tiên để có được một năm mới hạnh phúc. Mọi điều thuận lợi, như ý. Trong ngày này, những giờ nên chọn để dọn dẹp bàn thờ là giờ Mão 5 giờ đến 7 giờ, giờ Ngọ 11 giờ đến 13 giờ, giờ Mùi 13 giờ đến 15 giờ, giờ Dậu 17 giờ đến 19 giờ. Ngày 26 tháng Chạp tức ngày 17 tháng 1 năm 2023 dương lịch. Đây là một ngày hoàng đạo, rất tốt cho việc lau dọn bàn thờ bởi ngày này có thần linh phù trợ, sẽ tăng thêm vận khí cho gia chủ. Ngày này có thể lựa chọn các khung giờ như sau để lau dọn bàn thờ. Giờ Thìn 5 giờ đến 7 giờ, giờ Ngọ 11 giờ đến 13 giờ, giờ Mùi 13 giờ đến 15 giờ, giờ Tuất 19 giờ đến 21 giờ. Ngày 28 tháng Chạp ngày 19 tháng 1 năm 2023 dương lịch. Đây cũng là một trong những ngày tốt để dọn bàn thờ, đem đến những niềm vui, tài lộc và may mắn cho gia đình. Trong ngày này, những khung giờ tốt nhất để tiến hành lau dọn bàn thờ đó chính là giờ Mão 5 giờ đến 7 giờ, giờ Tỵ 9 giờ đến 11 giờ, giờ Thân 15 giờ đến 17 giờ, giờ Tuất 19 giờ đến 21 giờ. Cách thức và trình tự sái tịnh bàn thờ cuối năm đúng chuẩn. Cần thỉnh lời xin phép trước khi lau dọn. Trước khi sái tịnh bàn thờ, người xưa thường phải tắm rửa sạch sẽ, chuẩn bị đĩa hoa quả đặt lên. Sau đó thắp một nén hương thông báo cho tổ tiên và thần linh biết ngày hôm nay sẽ thu dọn bàn thờ. Mời tổ tiên và thần linh tạm lánh sang một bên để con cháu thực hiện công việc. Đợi hương tàn hãy bắt đầu công việc. Bài khấn xin phép bao sái lau dọn. Văn khấn trước khi lau dọn bàn thờ. Con Nam Mô A Di Đà Phật 3 lần. Tín chủ tên là, cư ngụ tại địa chỉ. Hôm nay ngày, tháng, năm. Xét thấy bản thân mình chưa chu toàn nên để hương án bị bụi. Xin thành tâm sám hối. Tín chủ xin kính cáo với các chư vị tùy theo bàn thờ đó thờ thần linh, hộ pháp hay gia tiên. Chọn được ngày lành tháng tốt hôm nay xin cho phép tín chủ được sái tịnh để cho bàn thờ được trang nghiêm thanh tịnh. Kính mong các chư vị chứng minh và gia hộ. Mong các vị độ cho con lau dọn được khang trang mỹ hảo, cho hương án được an chính vị, cho âm phần được an yên, cho gia cư được lạc thổ. Chúng con người trần mắt thịt, tội lỗi đầy thân. Chỉ biết kính cẩn tâm thành, nếu có gì si mê lầm lỡ kính xin được tha thứ bỏ quá đại xá cho. Xong vái 3 vái, đợi hương tàn thì bắt đầu dọn dẹp bàn thờ. Trình tự lau dọn bàn thờ theo chiều hướng nhất định, nên lau dọn từ trên cao rồi mới xuống đến thấp. Lau các bức tượng nên dùng khăn mềm để tránh tượng bị xước hoặc bay màu sơn. Đối với các bức tượng bằng đồng không nên lau rửa bằng rượu, cồn hoặc hóa chất để tránh cho đồng khỏi bị oxy hóa, han gì thành màu xanh hoặc nhanh bị xỉn. Khi làm sạch bụi rồi thì bước tiếp theo là thay nước ở các bình hoa và thay nước cúng. Hoa đã héo hoặc đã tàn cần thay ngay. Sau khi lau dọn xong, thắp 3 nén hương và mời tổ tiên, thần linh về quy tụ. NGUIN tắc cần nhớ khi lau dọn bàn thờ cuối, không làm đổ vỡ vật dụng trên bàn thờ. Những đồ thờ cúng được đặt trên bàn thờ luôn được coi là rất linh thiêng. Đồ thờ cúng thể hiện sự trang nghiêm, thành kính của con cháu đối với gia tiên. Chính vì thế, khi lau dọn bàn thờ cần đặc biệt cẩn thận để không làm đổ vỡ những vật dụng trên bàn thờ. Theo quan niệm dân gian, nếu không cẩn thận làm đổ vỡ thì gia chủ sẽ gặp chuyện không may. Sự đổ vỡ bình thường đã không được coi là tốt lành nên đồ thờ cúng bị đổ vỡ thì càng gây ra nỗi bất an, lo sợ những điều xui rủi có thể ập đến trong năm mới. 2. Tránh xê dịch bát hương. Người Việt coi bát hương là hình thức hội tụ tâm thức, là sợi dây vô hình liên kết cõi trần với cõi âm. Vì thế, nếu di chuyển bát hương bừa bãi thì có thể làm đứt sợi dây liên kết ấy, khiến lòng thành không được chứng giám và gây ra xui xẻo, tai ương cho gia chủ. Theo quan niệm dân gian, bát hương bị di chuyển tức là bị động. Nếu bát hương bị di chuyển sang hướng xấu, con cháu có thể gặp phải những điều không may mắn, chuyện học hành, công việc không thuận lợi. Bát hương có vai trò đặc biệt như thế nên trong quá trình lau dọn cần tránh xê dịch bát hương hoặc nhấc bát hương lên. Tốt nhất nên dùng một tay giữ cố định bát hương, tay còn lại dùng khăn lau đi những bụi bẩn bám trên thành bát hương. Trường hợp có sự cố bất khả kháng phải xê dịch các bức tượng, đồ thờ hoặc bát hương, thì khi lau dọn xong phải sám hối và hoàn nguyên đúng vị trí như ban đầu. 3.
tránh tỉa hết chân hương, dốc hết cho trong bát hương ra ngoài. Tỉa chân hương còn gọi là tỉa chân nhang là việc rút bỏ những chân hương đã cũ trong suốt một năm thờ cúng. Các gia đình thường tỉa chân nhang sau khi đã tiễn ông công ông táo về trời. Đây cũng là việc cần được làm một cách thận trọng, tỉ mỉ, thành kính. Theo các chuyên gia phong thủy, rút hết chân hương rồi cầm bát hương đổ hết cho ra ngoài là cách làm sai. Bởi vừa làm xê dịch bát hương, vừa gây tán tài khi cho đổ ra ào ạt. Cách tỉa chân hương đúng là một tay giữ bát hương, một tay rút các chân hương thật nhẹ nhàng để không làm tung tóe tro. Tỉa đến khi còn lại một số lẻ, thường là 3, 5.7.9 chân nhang là được. Còn cách lấy cho hương đúng là dùng thìa xúc cho cũ già. Lau sạch bát hương rồi dùng cho mới đổ vào. Mang ý nghĩa, tiền vào như nước. Lưu ý, với những bát hương của người đã mất nhưng chưa qua 3 năm. Nếu là đàn ông thì để lại 7, còn đàn bà để lại 9 chân hương. Bát hương quan thần linh tỉa hết, chỉ giữ lại các số lẻ từ 3.5.7.9 chân nhang. 4. Nên dùng khăn, vải mới, chổi chuyên dụng khi lau dọn bàn thờ. Bàn thờ là nơi tôn kính, thiêng liêng nên những vật dụng dùng để lau dọn như khăn, vải, chổi nên là đồ mới hoặc là đồ cũ nhưng chỉ để dùng riêng cho việc lau dọn bàn thờ. Không sử dụng khăn, vải, chổi đã qua sử dụng hoặc dùng cho các việc dọn dẹp hàng ngày vì chúng mang nhiều uế tạp, không đảm bảo sự tôn nghiêm cho nơi thờ cúng. 5. Nên dùng nước sạch, nước thảo dược để lau dọn. Các gia đình nên dùng nước sạch đã đun sôi để nguội để lau dọn bàn thờ. Nếu gia chủ cẩn thận hơn, có thể dùng rượu trắng cho thêm một chút gừng củ giã nhuyễn hoặc nước đun từ 5 loại thảo dược quế, hồi, gỗ vang, đinh hương, bạch đàn để làm sạch đồ thờ cúng. 6. Khi lau rửa bài vị của tổ tiên thì phải dùng nước ấm, không được dùng nước lạnh. Tuyệt đối không lau bài vị của tổ tiên trước bài vị của thần Phật. Người xưa quan niệm như vậy bất kính.